Màn hình đen thui, quạt đang quay. Asus bật máy, màn hình đen thui này, quạt đang quay đây nhưng mà bật đi bật lại nó vẫn cứ đen. Mình đang nghi nó bị hỏng ổ cứng, mình sẽ tháo ổ cứng ra. Đấy, bây giờ mình cắm bàn phím ngoài và màn hình ngoài thì nó lên. Như vậy là nó bị hư màn hình mọi người nhá. Đây màn ngoài và phím ngoài thì thấy nó lên. Đây thì hôm nay mình đã đặt được một cái màn mới. Giờ bây giờ mình sẽ tiến hành thay cái màn, thay màn hình. Đây là màn hình mới nhá. Để sau khi mình thay màn hình xong thì nó đã lên được màn hình rồi, nó không còn màn hình đen nữa. Vì vậy khi laptop Asus của bạn bị màn hình đen mà nhìn thấy máy và quạt vẫn chạy, đèn vẫn sáng thì chứng tỏ màn hình bị hư. Các bạn có thể thay màn hình hoặc cáp màn hình nhé. Chọn đúng mã số CG để đặt hàng.